bầu trời ngàn áng mây, bồng bềnh màu mắt em là điệu nhạc đắm say, điệu tango bài hát xanh trong giấc mơ. Này người tình dấu yêu, mời người cùng với tôi, nhịp nhàng nhẹ theo làn gió, chúng ta cùng sánh bước muôn đời. Đời là ngàn khúc ca, kể từ ngày có nhau, dắt nhau vào điệu hát lời ca, chìm trong những yêu thương hạnh phúc dâng tràn, tựa muôn con sóng mặc dòng đời cuốn xoay. Dù đời nhiều đắng cay, chúng ta muôn đời vẫn dịu nhau, cùng nhau sống trong tình yêu ban đầu.
nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Đôi
cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chứ chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén à. Nè cô Sáu cũng ly ta rỗng rẽn. Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc gái giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết mà rần rần. Vô, vô, xin mời cô bác ta cùng giải khát. Cứ uống mừng xuân sang, quê mình khang trang. Từng mừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra. Tôi thề song pha, qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có mà la rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ Sáu à, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này á, anh đám cưới cho con, sang năm rồi cái anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi ăn sao? Trời ơi, tôi nói vô xỉn rồi không? Cái mình đi quậy mấy bà xui, tôi kết bà xui của anh nghe không? Anh nói gì kỳ cục vậy? Không có được nha. Bà xui tôi là anh không có được đụng tới à. Sao mắc mớ gì không được đụng? Bị tôi để ý rồi. Trời ơi, anh này quá trời không? Thôi mình cứ uống xỉn đi không? Uống xỉn xong tôi bảo đảm anh là có gan lắm. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vàng ai đám cưới qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô Sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén không? Nè cô Sáu cũng ly ta rỗng rẽn không? Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc cháu giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết có rần rần. Vô, xin mời cô bác ta cùng giải khát. Cứ uống mừng xuân sang, quê mình khang trang. Từng mừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra. Tôi thề song pha, qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình già. Tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ Sáu à, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Tôi xin chúc muôn nơi xuân của lòng ta và xuân đến mọi nhà. Thank you.
ai. Anh sẽ gom mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương với, và lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ, thoải mái ạ. Em ơi có phải trời đã sáng đâu, mùa đông giá băng anh đang chờ, mùa đông ai ân anh đang tìm, tìm màu áo cưới cho em. Ô hay mất buồn và dù năm tháng thôi nhau, ta em biết nhau ta xuân, ta yêu thiết tha khi hè xa, và mùa thu đến anh không anh sao cho đêm đêm kết thành hương miền để mùa đông đang cưới đôi. Xin cảm ơn tất cả quý vị khán giả và tất cả mọi người.
Mời ca sĩ Đăng Cường ạ. Đăng Sơn Cường đến với chúng tôi với tất cả những bài hát. Ngâm một lần nữa được màn phép được biết lời chúc cô dâu Huyền Trang. Được chúng tôi cảm ơn tới sự hiện diện của quý vị. Chúc quý vị có một buổi tối thật ngọt ngào và vui vẻ tại tư gia của gia đình nhà gái chúng tôi. Và hiện tại bạn bè của cô dâu Huyền Trang đang có mặt tại khán phòng hôn cưới. Và xin được mời quý vị chúng ta cùng tự nhiên rất thật đầy với những ly rượu hồng để cùng chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho cô dâu Huyền Trang. Và kính thưa quý vị, em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Và xin được mời quý vị chúng ta cùng nhau nâng lên để cùng chúc mừng cho đôi bạn trẻ và chúc mừng riêng trai trái tim vàng trăm năm vẫn đập nhịp nhàng bên nhau. Và xin được mời quý vị chúng ta cùng tự nhiên say trong men rượu và say trong bên tình và say trong khúc hát của tình yêu để cùng chúc mừng hạnh phúc trăm năm. Và trở lại với trang nhạc được màn phép kính chào tới quý vị với một nhạc phẩm vô cùng quyết thường được mang tên đề Hẹn Hò Đêm Trăng. Xin mời quý vị cùng nhau thưởng thức. Trở lại với trong nhà xin được mời phép kính chúc tới quý vị với một ca khúc vô cùng sôi động được mang tên đề Vầng Trời Bình Yên. Xin mời quý vị. Giọng ca sẽ trở về để phục vụ quý vị ngay giờ phút này đây. Xin mời quý vị cùng nhau hướng lên sân khấu để hân hạnh giới thiệu quý vị tiếng hát của nữ ca sĩ Lê Vân. Xin mời quý vị cùng nhau. Oh,
Cảm ơn tiếng hát của nữ ca sĩ Lê Vân rất là nhiều với hai ca khúc vừa rồi. Để thay cho lời cảm ơn cũng như thay cho lời mời tiệc rượu phu quy của cô dâu Huyền Trang tới sự hiện diện của quý vị có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Và một lần nữa đều thay mặt gia đình được chân thành cảm ơn tới sự hiện diện của quý vị. Và xin được mời quý vị chúng ta cùng tự nhiên rót thật đầy với những ly rượu hồng để chúc cho quý vị có mặt trong buổi tối ngày hôm nay được trăm năm hạnh phúc. Vâng, kính thưa quý vị, ước gì anh lấy được nàng để anh mua gạch bát chàng về xây, anh xây dọc rồi lại xây ngang, xây lâu đài hạnh phúc anh đưa hai chúng mình về ở chung. Em dấu yêu ơi, anh đang quay về người đồng xa vắng, anh đã đưa em đi tìm giờ cứ mơ mây bay về hoa anh chân chiếu dần vào ruộng đầm bạc thao nghe xa xa mấy câu hát về vòng từ đầu thôn đường quê hương ta đất xưa vốn nghèo nhưng dù tình thương nhau biết yêu lúa màu xa buồn đầy cơn
con lại về úp mặt vào sông ơi con sống giạt sao như lòng mẹ chờ che cho con đi có chớ về mưa buồn từng hạt phù sa tháng ba tháng bảy từng vì heo bay trên má ông bà tôi yêu nhau thời chưa có TV, ông bà tôi yêu nhau thời chưa có xe hơi, ông thường đưa bà đi vân vân trên con ngựa sắt thống nhất màu xanh, ông tặng bà anh một đóa hoa và đó là món quà đầu tiên. Ôi tình yêu ngày xưa đẹp lắm con ơi, những dòng từ tay viết vội, những lời ngân ngô đầu môi, và thời ấy tình gì lắm con ơi, chạm nhau nó một giây thôi là nhớ nhau cả đời. Và đó là lời ông nói với anh có một tình yêu tươi xanh, và đó là lời ông nói với anh có một tình yêu xanh ngát xanh. Anh và em yêu nhau thời xe máy ô tô, anh và em yêu nhau thời trang phục giả đồ, anh và em yêu nhau thời tay cầm iPhone, anh và em yêu nhau ngày tháng đổi màu, vì ta chẳng nói chuyện gì với nhau, ngồi bên nhau cầm điện thoại thật lâu, và có từng lúc em dần dối khi anh chẳng muốn em thiên hạ liễu kỳ. Ôi tình yêu ngày xưa đẹp lắm con ơi, những dòng từ tay về gọi, những lời ngân ngô đầu môi, và thời ấy tình gì lắm con ơi, làm tay nhau một giây thôi là nhớ nhau cả đời. Và đó là lời ông nói với anh, ông có một tình yêu tươi xanh, và đó là lời ông nói với anh, ông có một tình yêu xanh ngát xanh. Và em ơi em có hiểu lắm anh muốn tình yêu xanh ngát xanh như ông bà anh. Xin cảm ơn. Lời phúc trăm năm cho cô dâu Huyền Trang. Vâng, kính thưa quý vị, yêu và được yêu là niềm khát ao cháy bỏng của các chàng trai cô gái. Nó là một áng thơ văn của những nhà thơ, nhà văn. Và nhà thơ Xuân Diệu đã từng viết rằng: tình yêu ơi em là gì mà anh muốn ngỏ, mỗi khi gặp anh thẹn thùng vỡ ngỡ, để đêm về mong mỏi khát khao. Và trong buổi tối ngày hôm nay, bằng những tình cảm nồng hậu nhất, quý vị đang có mặt tại khán phòng hôn cưới của gia đình nhà gái để dự tiệc rượu phu quy. Một lần nữa được thay mặt gia đình được chân thành cảm ơn tới sự hiện diện của quý vị. Và để trở lại với trang âm nhạc, xin được mạn phép mà giới thiệu lên sân khấu tiếng hát của nữ ca sĩ Thu Trang. Là cô hai đi chạy hồi, là cô hai đi chạy hồi.
cô hát đưa người dân đi miếng trầu đường riêng ai. Là cô ba đi chạy hùi đất bao mơ dài mơ lên tiếng thơ hát hát về hồi xưa Huyền Trang, sánh duyên cùng chú rể Long Hải. Vâng, kính thưa quý vị, hạnh phúc non sông, hạnh phúc nhà, thắm tình non nước, đẹp tình ta, mà đố ai đếm được lá rừng, đố ai kể hết được nỗi mừng hôm nay, hai họ thì tính trên đốt ngón tay, còn cô dâu chú rể thì lại đếm từng giây từng giờ. Đôi ta như nước có bờ, như sông có đá, như thơ có vần càng ngân càng tỏ, người có vần ta ngọt lời yêu. Trải qua bao đêm duyên đồng mãi đầu, bao câu hò hẹn, bao câu tâm tình, ngày hôm nay đây lòng đã nhủ lòng mà men tình đã bén, duyên nồng sẽ trao. Và trong buổi tối ngày hôm nay, để thay cho lời cảm ơn thì ngay giờ phút này đây, đem giao lưu âm nhạc để cùng chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho cô dâu Huyền Trang, sánh duyên cùng chú rể Long Hải, chính thức được bắt đầu. Và chúng tôi rất mong nhận được những tiếng chạm pháo tay của quý vị để cùng chúc mừng hạnh phúc cho năm. Vâng, thưa quý vị, và có lẽ rằng là một ít phút nữa thì bác sẽ trở lại với sân khấu để cùng chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu Huyền Trang.
phận đau anh nghe khi con vẫn còn phải xa. Một nửa em mãi mãi đau anh đi em qua phận đường đời để cô nhớ áo mưa anh thương em cứ chọn tình duy. Và một lần nữa được thay mặt gia đình tôi xin thành cảm ơn tới sự hiện diện của bác. Vâng, kính thưa quý vị, xin được mời quý vị chúng ta cùng tự nhiên nâng chén nước trà xanh để chúc tình anh Trung Thùy và cùng hương thơm để chúc tình chị đẹp xinh. Và để trở lại với trang âm nhạc để thay cho lời cảm ơn cũng như thay cho lời mời nước mời trầu của cô dâu Huyền Trang, xin được mời quý vị chúng ta cùng hướng nhau mắt lên sân khấu. Từ điểm hân hạnh xin được quý vị cặp song ca Lê Vân Thu Trang, xin mời quý vị cùng nhau thưởng thức. Và xin mời quý vị đối với gói và ước mơ bắt đầu cùng các khúc khách đến chương trình. Xin mời quý vị cùng thank you.
xem nhau cực kỳ như nam châm hút sắt, họ cứ yêu ngây yêu ngất, yêu đắm yêu say, mà biết yêu sướng thế này thì cưới ngay về cho nó đỡ nhớ. Thì ngày mai đây những người thực hiện chương trình được mạn phép xe duyên cho nó đỡ được trở về làm con một nhà. Và trong buổi tối ngày hôm nay, bằng những tấm lòng nhiệt thành nhất, quý vị trở về với tư gia của gia đình nhà gái để cùng dự tiệc rượu vô quy và cùng dự tiệc tước tiệc trà để cùng chúc mừng ngày phúc trăm năm. Và để trở lại với trang âm nhạc, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu, bác Chi sẽ trở lại với trang âm nhạc của chúng tôi với những ca khúc hay nhất. Thưa quý vị, lời mừng hạnh phúc cho hai cháu, bác xin hát bài để mừng hạnh phúc hai cháu và góp vào ngày vui của hai gia đình. Gió mây kia đợi người thay mình.
Oh,
Anh theo anh về bàn
xưa đẹp lắm con ơi, những dòng thư tay viết vội, những lời ngây ngô đâu. Và thời ấy bình dị lắm con ơi, chạm tay nhau một giây thôi là nhớ nhau cả đời. Và đó là lời ông nói với anh, ông anh có một tình yêu tươi say. Và đó là lời ông nói với anh, ông anh có một tình yêu xanh ngát say. Anh và em yêu nhau thời xe máy ô tô, anh và em yêu nhau thời Facebook xa lô, anh và em yêu nhau thời tay công Oppo, anh và em yêu nhau ngày tháng trôi mau vì ta chẳng nói chuyện gì với nhau, ngồi bên nhau cầm điện thoại thật lâu. Và có nhiều lúc em giận dỗi khi anh chẳng muốn khoe với thiên hạ hiểu kỳ. Ôi tình yêu thời nay mệt lắm ai ơi, giận nhau không nói một lời chỉ vì không đem em bỏ tôi. Với tình yêu thời nay mệt quá em ơi, anh muốn tình yêu tuyệt vời như ông bà anh. Ba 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 ba. Ôi tình yêu ngày xưa đẹp lắm con ơi, những dòng thư tay viết vội, những lời ngây ngô đầu môi. Và thời ấy bình dị lắm con ơi, chạm tay nhau một giây thôi. Mà em ơi em có hiểu lòng anh, anh muốn có một tình yêu xanh ngát say như ông bà anh. Tiếng hát của chị gái Thu Hiền với ca khúc được mang tên Tàu Anh qua núi, xin mời quý vị cùng nhau thưởng thức. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mùi quê tôi. Chẳng về nơi đâu thuyền lúc linh mạt lương, cùng về trăng soi vội đã tan rồi. Vâng, kính thưa quý vị, với một ly cúc vừa rồi để thay cho lời cảm ơn với sự hiện diện của quý vị có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Và hẹn gặp lại quý vị vào 8 giờ buổi sáng ngày mai để được làm lễ thủ tục xuất giá phu quy cho cô dâu Huyền Trang. Một lần nữa để thay mặt gia đình được trân trọng cảm ơn tới sự hiện diện của quý vị. Chúc quý vị có một buổi tối thật ngọt ngào, có một giấc mơ thật đẹp. Để hẹn gặp lại quý vị vào buổi sáng ngày mai. Thân ái, chào, tạm biệt.